Úi giời. Lên xe. Hôm nay này, hôm nay gọi là về bờ Bạch Thủ. Số đẹp đấy. Có biến rồi, lại Hiền huynh ra này, có biến rồi. Thích cái xi rồi. Ảnh lắm, ảnh lắm. Ôi ôi, mất cây rồi. Bán rẻ là mất ra. Rẻ là mất. Rẻ là mất. Bây giờ mình lâu lắm mới ra chợ đâu, hôm nay bán được rồi. Được, được. Quan trọng là ông anh phải ra. Rồi, anh. Thần tài mà không ra thì bán thế nào được. Đấy. Anh em nó chỉ ngóng anh ra thôi. Thật chứ. Đều gì? Đều. Phải ngóng anh thì mới có hưu chứ. Xin chào cả nhà nhá. Nhiều cây đẹp, hôm nay chợ nhiều cây đẹp thế nhỉ. Ô, mai à? Sắp Tết thì sao nhỉ? Tết rồi. Mai. Dùng nhiều đấy, không có lở nhiều lắm. Đấy. Trong năm của nó như là tít đấy. Đấy. Mà Tết nhìn ở đâu chả thấy, bây giờ thì mới kiếm mới khó này. Đấy, chà. Đẹp quá nhỉ. Đấy. Hôm nay nó chum đẹp lắm. Đây nhà đẹp ghê nhỉ. Già đấy nha. Cái này bao tiền đấy nghệ nhân ơi? Không bảo giá à? Cùng nghề vời đấy à? Hôm nay ngồi đây à? Đây ngồi đây này cảm thấy nó không an toàn ngồi đây. Gây khó chịu ghê đây nhỉ. Không báo giá này. Đây thằng đây là 20, cao 20. Tạm thời tính 20. Cao 20. Tạm thời tính 20 thì có lẽ là nó khoảng đầu 2. Đoán thế. Lá đẹp nhỉ? Chiếc lá dày đấy, lá dày lắm. Cái này nuôi nó ra không là cái xẻo lá, xong là xẻo ấy nó cắt đấy mẹ yếu. Cái này là ban đầu mình ra về mình chăm nó. Đẹp quá. Đấy. Mua rồi tầm chơi. Xúc động đấy. Rồi, bây giờ là chỉ có đi bán đấy. Một thuyền thì hơi nhỏ, có gấp đôi này là múc ngay. Không, ngày trước thì cái này là chơi ngay. Đảo đĩa ở bên kia. Đấy, đẹp phải không ạ? Cái này lá lộc như cả cây phong nhỉ? Nhìn như cây phong của xứ lạnh. Nhiều cái nó thể quán nó lâu năm lắm đấy. Vâng, giờ nhiều. đẹp quá. Đây là cây này đang tìm đâu là cây đâu là đá này. Tường vi. Bán rồi. Bán rồi. Cái này bây giờ thành lộc nó thành màu tím nhỉ. Tài. Cái lá nó của nó già rồi nó vẫn còn màu đẹp nhỉ. Ăn nhau ở cái lá này này. Cái này thì bao nhiêu nghệ nhân nhỉ? Cũng bán rồi. Còn cái này à? Cái chết dở nhỉ. Cái này thì bao tiền? 4 triệu. Ôi. Ô, để tiền đây mất như chơi đấy. Tiền để đây cất. Đấy. Tiền bán cây. Cán
Bán đọc thì ai lấy cái Ờ. mình để ai lấy. Vừa nãy ông ấy có cây tùng đẹp quá, cây trực đẹp. Toàn á. Ừ. Thằng ấy nó mua luôn mất rồi. Thằng mà bán chậu ấy. Mẹ nó ra nó múc luôn nhanh thật. Me tròn. Me tròn. Thành trâu gì. Đúng rồi. 300. Ồ, 300.000. Me tròn này, cây này là cây khổ trước sướng sau đấy. Ăn thì thế mà sau lại ngọt. Khổ trước sướng sau. Trước toàn đăng mà. Khổ trước sướng sau thì mới giàu. Chúc hai nghệ nhân đắt hàng nha. Mai tầm này bây giờ mới có một mình bán đấy. Độc Ừ. quen. Bao tiền cây đấy, anh Vơi? 5 lít một cây. 5 lít. Không chậu à? Có trong đâu không trồng được. Chơi Ừ. Bây giờ làm gì có ai có mai mà chơi đâu. Mình có mai mà chơi. Được đấy nhỉ. Nhìn là cứ cảm giác là chuẩn bị được nghỉ Tết đấy nhỉ. đi xe máy em đi này thì mình mang một cây liền mình chơi. Rồi em đi xe máy. Chào cây chơi. Để sang Nam không biết chăm nó hỏng mất. Không, hôm nay anh thấy đất ngon lành rồi, chỉ có cái này là nuôi nó thôi. Hôm nào cuối tuần em vào. Đất anh thay rồi, Biết rồi, nhìn là xốp lắm rồi. Nhưng vào để cây đẹp đẹp, cái cây nó cũng dài này. Xót ruột lắm. Ngại chết đi được. Ok anh, thank you anh nhé, cảm ơn anh nhé. Ghi nhận rồi. Chúc mừng đặt hàng nhá. À đây rồi. Đây, chủ đấy rồi. Lên xe. Đây, người đại gia đấy mua 2 cây. Úi giời. Lên xe. Hôm nay này, hôm nay gọi là về bờ Bạch Thủ. Số đẹp đấy. Được, kết đấy. Đâu lại vào đấy nhỉ? Vẫn nguyên nhỉ? Không chống cái ghế nào nhỉ? Đâu là mới đang nở đẹp lắm. Ừ, Chơi em đẹp. này, chơi hàng tháng dài luôn. Chơi hàng tháng. Đúng. Cái này nó bền hơn kia đấy nhỉ? Bền lắm. Bông này, một bông này nó nở phải 4-5 hôm. 4-5 hôm là mình ấy đấy. Nếu mà không có mưa còn phải hàng tuần. Đẹp. Tuyệt vời, nghệ nhân tuyệt vời. Nát này nó mới đẹp. Ừ. Nở một này cả một đồng. Nở rộ thì chả nhìn thấy thân đâu, chán. Sùng. Đây vòng đây. Đổ quyền. Úi giời, ông mua tiếp kìa. Ông ấy mua tiếp một xe luôn. Đây này, lại dừng đây mua tiếp này. Ôi trời, dã man. Đấy, thần tài đến chợ đấy. Không có chỗ để mà xếp cái cây lên kìa. Đấy. Đi chợ mà gặp khách như thế thì thích nhỉ, quý vị nhỉ. Cứ nhặt thôi, đầy xe thôi. Cảnh buổi chợ hôm nay 2,5 triệu. Có cắt thì cái vị làm vậy cái đi suốt coi từ trong Tết đến
Mà không chỉ có vời mà ở đây cũng có ông bán mai này. Cái mai nhiều hoa thế. Mà nay kiểu như nhiều nhìn kiểu như đi chợ Tết đấy nhỉ. Đẹp dị. Cái dê nó có rất hợp với những cái lưới thớ này nhỉ. Này, rất hợp. Đây đang đây em mà mình rất là nuôi cho vào cái đậu này chuẩn ra là nó sang đây phẫu thuật mật mà. Thế à? Để làm múi cao hơn à? Vừa cả tay đấy. Tay là mặt. Xong bắt đầu tiếp oxy ngập rồi. Tiếp nước oxy được truyền nước suốt. Thế à? Sao làm phẫu thuật phát là giàu luôn đấy đúng không? Lên thành đại có cái tay đây. Không ơi. Cười ngay nhỉ? Đấy. Đấy nhìn thấy mỏng mỏng chưa? Rồi. Thế nó mới giống người giàu. Mình nghèo, tao là tay mình bé quá, mình nghèo. Phải đi tiêm thôi. Đi phẫu thuật.